Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Cuối tập trước, sau khi phát hiện được ra vấn đề của Mẫn Ma Tôn Đan, nên Đàm Vân muốn xem qua đan phương một chút, thế nhưng Tiết Sùng lại nói đan phương này là cơ mật của tông môn hắn, do tổ sư gia lưu lại, thế nên không tiện mang ra. Hiểu được điều khó xử của đối phương, nên Đàm Vân liền bảo Tiết Sùng đi lên để tâm sự riêng. Nghe Đàm Vân nói vậy làm Tiết Sùng có chút sững sờ, trong lòng thầm nghĩ, chẳng lẽ Đàm sứ giả là đại năng đan thuật sao? Thế là mang theo nghi hoặc, Tiết Sùng liền đi đến chỗ Đàm Vân, sau đó vung tay lên bố trí một cái cách âm kết giới. Thấy cách âm kết giới đã bố trí xong, Đàm Vân mới lên tiếng nói, nếu ta đoán không sai thì để luyện chế ra đan dược này, cần tổng cộng 69 chủng linh dược đúng không? Vừa nghe được lời này, hai mắt Tiết Sùng tức khắc trợn tròn, trên mặt hiện rõ vẻ chấn kinh, miệng thì lắp bắp nói, ngài làm sao lại biết được? Chẳng lẽ ngài chỉ thông qua mùi vị cùng màu sắc đan dược là đoán được ra sao? Lời nói vừa dứt, như nhớ tới cái gì, Tiết Sùng thần sắc đột nhiên trở nên cung kính dị thường, hướng Đàm Vân cung kính nói, vãn bối minh bạch, tiền bối chỉ là đem cảnh giới áp chế ở thai hồn cảnh cửu trọng mà thôi, vừa rồi vãn bối có mắt không thấy Thái Sơn, xin tiền bối bỏ qua cho. Ở bên ngoài nhìn Tiết Sùng cung kính với Đàm Vân như vậy, làm cho Đạm Đài Huyền Trọng cùng với đám tông chủ không khỏi trợn mắt há mồm, điều này nói rõ, không phải là đan thuật tạo nghệ của Đàm Vân còn cao thâm hơn cả Tiết tông chủ sao? Trong khi đám người ở bên ngoài còn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra, thì lúc này ở bên trong cách âm kết giới, Đàm Vân đã lên tiếng nói, từ viên đan dược này có thể nhìn ra, chắc hẳn trong đan phương có một loại linh dược là phần ma tâm thảo 1000 năm, dùng linh dược này kết hợp với những linh dược khác trong đan phương, cũng không phải không thể luyện chế ra được Mẫn Ma Tôn đan, thế nhưng độ khó lại tăng lên gấp 3. Nếu như thay phần ma tâm thảo 1000 năm này bằng thí ma linh hoa 1300 năm, thì đảm bảo với đan thuật tạo nghệ của Tiết tông chủ có thể luyện chế ra được Mẫn Ma Tôn đan. Nghe mấy lời này của Đàm Vân, Tiết Sùng như có vấn đề chưa hiểu rõ, nên lại lên tiếng hỏi tiếp, theo như hắn nói thì thí ma linh hoa có thuộc tính hỏa, còn ma tâm thảo thì lại thuần âm, nếu như thay đổi linh dược như vậy liệu có luyện chế thành công được Mẫn Ma Tôn đan được không? Nghe Tiết Sùng hỏi vậy, Đàm Vân cười nhạt giải thích, hắn nói trong đan phương còn có một gốc âm dương tiên thảo, có tác dụng trung hòa, thế nên khi dùng thí ma linh hoa cũng không sợ xảy ra vấn đề gì cả. Tiết Sùng nghe xong thì liền giác ngộ ra vấn đề, tức khắc liền chắp tay hướng Đàm Vân cung kính nói, đa tạ tiền bối chỉ điểm, vãn bối cảm kích vô cùng, sau này tiền bối có chuyện gì phân phó, vãn bối nhất định dốc hết sức để làm. Dứt lời hắn liền giải trừ cách âm kết giới, rồi tươi cười đi đến đám tông chủ ôm quyền nói, chư vị, Đàm sứ giả quả thật là đan thuật đại năng, hôm nay ta đến đây đúng là thu được không ít chỗ tốt. Nhìn bộ dạng tràn đầy kích động của Tiết Sùng lúc này, Đạm Đài Huyền Trọng liền kéo Đàm Vân sang một bên, thi triển ra cách âm kết giới rồi lên tiếng hỏi, Đàm Vân, không phải ngươi chỉ là thánh giai đại đan sư sao, như thế nào lại hiểu được vấn đề của Mẫn Ma Tôn đan vậy? Nở một nụ cười, Đàm Vân cung kính nói, kỳ thực đệ tử là thánh giai tôn đan sư, thế nhưng đệ tử lo lắng đan thuật tạo nghệ của mình bị cừu nhân biết được sẽ gây ra bất lợi, nên khi ở Vĩnh Hằng Tiên Tông đệ tử mới nói dối tông chủ là thánh giai đại đan sư thôi. Vừa nghe được lời này, trên mặt Đạm Đài Huyền Trọng hiện rõ kích động, thanh âm có chút run rẩy nói, ngươi nói cái gì? Đan thuật tạo nghệ của ngươi vậy mà cùng một cấp bậc với bổn tông chủ. Không đợi Đàm Vân lên tiếng, Đạm Đài Huyền Trọng liền hít sâu một hơi đè nén kích động xuống, sau đó cười to mấy tiếng nói, Đàm Vân, ngươi làm rất tốt, hiện tại ngươi tiếp tục đi ra chủ trì đi. Dứt lời, Đạm Đài Huyền Trọng liền thu hồi cách âm kết giới rồi trở về vị trí của mình. Lúc này, thấy Đàm Vân đi ra, Long Nạo Thiên của Long Vân Tông liền đứng lên chắp tay hướng Đàm Vân cung kính nói, Đàm sứ giả, ta có một ít vấn đề về luyện khí thuật muốn thỉnh giáo ngài, nếu ngài đối với luyện khí thuật không có nghiên cứu, thì xin thỉnh đại năng luyện khí của tông môn ra chỉ điểm một chút. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập sau.